victus. Woe to the Khốn thay cho kẻ bại trận. Long before the Romans. Rất lâu trước người La Mã, châu Âu đã bị người Celt thống trị. Là một dân tộc bí ẩn, họ là những chiến binh dũng mãnh, thực hành một tôn giáo quá xa lạ và bạo lực, ngay cả đối với người La Mã ngoại giáo. Người Celt bị coi là đặc biệt man rợ, dã man, bởi vì họ thường chặt đầu kẻ thù và giữ lại như một chiến tích. Cuộc chiến của họ là một cuộc đấu tranh kéo dài hàng thế kỷ để giành quyền kiểm soát châu Âu. Julius Caesar có thể đã vồ lấy và tấn công ngay lập tức, nhưng ông không làm như vậy. Người La Mã cảm thấy có lẽ thời gian sẽ đến sau, sẽ đến lúc thích hợp để lật đổ kẻ thù truyền kiếp nhất của họ. Cụ thể là người Celt ở phía Bắc, những người mà họ đã mang một mối hận thù trong ít nhất 3, 4, thậm chí 5 thế kỷ trước đại chiến Punic. Máu, sự hy sinh và sự chinh phục. Tiếp theo trên trò chơi đế chế. Năm 391 trước công nguyên, một đội quân man rợ hành quân về phía Nam, băng qua bán đảo Ý và tiến vào tỉnh Etruria của La Mã. Mái tóc, quần áo và đồ trang sức kỳ lạ của họ đánh dấu họ là những người ngoài cuộc ở vùng đất La Mã. Họ là thành viên của nhóm được tìm thấy trên khắp châu Âu vào thời điểm này, người Celt. Nói về người Celt, chúng ta thực sự đang nói về những người Ấn Âu trải dài từ bên này sang bên kia châu Âu, Tây Âu cũng như Đông Âu và cả Thổ Nhĩ Kỳ ngày nay. Người Celtic sống ở châu Âu trong nhiều thế kỷ trước khi người La Mã đến. Họ được tạo thành từ nhiều bộ lạc khác nhau, nhưng tất cả đều có chung những đặc điểm văn hóa, thực hành tôn giáo và ngôn ngữ. Những người Celt này thuộc bộ tộc Senones có nguồn gốc từ miền Bắc nước Pháp. Họ đã mở rộng về phía nam giữa Alper đến miền Bắc nước Ý 10 năm trước, một phần của cuộc di cư ồ ạt về phía nam vào đầu thế kỷ thứ 4 trước công nguyên. Mặc dù có số lượng nhỏ, nhưng những người hung hãn và hiếu chiến này vẫn là mối đe dọa hiện hữu đối với thành phố Rome. Vào thời điểm đó là một cường quốc nhỏ trong khu vực. Người Celt có lịch sử dài hơn, họ ít nhất là nguồn gốc lịch sử lâu đời ở châu Âu lục địa hơn những người mà chúng ta gọi là người La Mã. Người Celt đã tham gia vào sản xuất nông sản và thương mại trước cả khi La Mã hình thành vào thế kỷ thứ 8 trước công nguyên. Người La Mã vốn chỉ là một thị trấn nhỏ cho đến sau cuộc chinh phục vĩ đại của Alexander Đại Đế vào thế kỷ thứ 4 trước công nguyên.
Người Senones hành quân đến LIliwomột thành phố ở rìa lãnh thổ do La Mã kiểm soát. Họ được lãnh đạo bởi thủ lĩnh Brennus. Brennus mong muốn có được những vùng đất mới để định cư cho người dân của mình, nhưng giống như tất cả các thủ lĩnh chiến tranh, ông ta khao khát vinh quang và danh tiếng của trận chiến. Người Celt đã thực hiện một loạt cuộc xâm lược vào bán đảo Ý và cuối cùng tới La Mã. Người Celt không bao giờ ở lại, họ chưa bao giờ ở lại, thậm chí có vẻ như họ cũng không thực sự có bất kỳ mong muốn nào. Vì vậy, một số nhà sử học suy đoán rằng cuộc xâm lược của người Celtic thực chất là để xác định hoặc chiếm lấy những đồ vật xa xỉ. Các chiến binh Celtic có mái tóc dài, bện, hình xăm và bộ râu. Họ mang theo một thanh kiếm có lưỡi dài, đặc biệt thích hợp để chém đối thủ. Nhưng điều đáng sợ nhất đối với người La Mã là họ được biết đến là người thực hành một tôn giáo kỳ lạ và đẫm máu. Druid là linh mục cao cấp của họ. Druid được mọi người trong xã hội Celtic vô cùng tôn trọng. Họ đại diện cho khía cạnh tôn giáo của xã hội Celtic. Họ cũng đóng một vai trò cực kỳ quan trọng của quân đội chính trị, bởi vì họ thực sự đóng vai trò như một yếu tố thống nhất cho toàn bộ xã hội Celtic. Điều kinh hoàng nhất đối với người La Mã là tục hiến tế con người. Nếu một người không có máu sống chảy thông qua tĩnh mạch của họ, nó sẽ kết thúc nếu tin vào một đấng thần thánh siêu nhiên. Do đó, hy sinh cho một vị thần để đổi lấy sự bảo vệ, giúp đỡ, nuôi dưỡng, đặc biệt là trong thời kỳ đói kém, chiến tranh, tiêu cực. Năm 391, Brennus vây hãm Clusium, nhà sử học La Mã, Livy cho thấy thành phố nhìn nhận những kẻ xâm lược như thế nào. Những người của Clusium hoảng sợ trước cuộc xâm lược kỳ lạ này khi họ nhìn thấy số lượng cũng như những hình dáng xa lạ của những người đàn ông và vũ khí mới của họ. Mặc dù họ không có quyền liên minh hay kết bạn với người La Mã, nhưng vẫn cử sứ giả đến Rome để nhờ sự giúp đỡ của Viện Nguyên Lão. Thượng viện La Mã phái Quintus Fabius và hai anh trai của ông là Numerius và Caseso đi đối phó với quân Celtic. Người Celt chạm trán với quân đội La Mã lần đầu tiên bên ngoài bức tường của Clusium. Cuộc đối đầu với Brennus trở nên bạo lực khi chính Quintus giết chết một thủ lĩnh Celtic. Mọi hy vọng hòa bình giữa người Celt và người La Mã đều tan biến. Brennus yêu cầu Viện Nguyên Lão La Mã giao nộp hai anh em, nếu không sẽ phải đối mặt với cuộc cách mạng bạo lực. Người La Mã tất nhiên đã từ chối. Lúc này, người Celt đã rất tức giận vì họ có mọi quyền như vậy và quay trở lại với người dân của mình với những lời đe dọa chiến tranh công khai. Brennus và một lực lượng gồm 40 chiến binh Celtic hành quân về phía Nam qua miền Trung nước Ý tới Rome. Người La Mã gửi một đội quân của riêng họ và bổ nhiệm các quan tòa quân sự để lãnh đạo họ. Trong số đó có Quintus Sulpicius. Ở vị tướng man dợ hoang dã Brennus, Sulpicius nhìn thấy mọi thứ mà người La Mã ghét.
Năm 387 trước công nguyên, hai đội quân gặp nhau tại một nơi gọi là Alia, cách Rome 11 dặm. Brennus ngay lập tức nhìn thấy lợi thế ở vị trí của mình. Dàn trận trước mặt ông ta là một lực lượng La Mã chỉ có 12.000 người. Vào thời điểm này, quân đoàn La Mã không phải là một lực lượng chiến đấu chuyên nghiệp. Hầu hết chỉ đơn giản là những nông dân được triệu tập làm nhiệm vụ bảo vệ thành phố. Mặt khác, người Celt là một nền văn hóa ngập tràn chiến tranh. Sulpicius dàn quân thành một hàng dài. Cánh phải nằm trên một ngọn đồi đối diện với người Celt. Khi Brennus khảo sát chiến trường, ông nhận ra điểm yếu. Người Celt xông vào trận chiến trực tiếp ở bên phải người La Mã. Sulpicius đã phạm sai lầm nghiêm trọng khi đóng quân ở đây với đội quân trẻ nhất, thiếu kinh nghiệm nhất. Quân La Mã tan vỡ. Những người La Mã đang chạy trốn bị dồn đến bờ sông Tiber và ở đó, trong vùng đầm lầy, thảm họa lên đến đỉnh điểm. Người Celt không hề tỏ ra thương xót, những người quá yếu để có thể vượt qua đầm lầy trong bộ áo giáp trong vùng nước đầy bùn hoặc bị Brennus và đội quân của hắn ta tàn sát. Người Celt tập hợp lại vì tàn quân của quân đội La Mã khập khiễng quay trở lại thành phố. Brennus bị sốc trước chiến thắng dễ dàng của họ, nhưng giải thưởng thực sự đang ở phía trước. Cách đó 11 dặm chính là Rome. Được trời phú bởi vùng đất nông nghiệp xanh tươi ở miền trung nước Ý, thành phố này tràn ngập nạn cướp bóc. Không chậm trễ, Brennus, nhà chinh phục vĩ đại của người Celtic, hành quân đến Rome. BC. 387 trước công nguyên, thủ lĩnh Celt Brennus hành quân vào thành phố Rome. Quân đội La Mã tan vỡ và Brennus tiếp cận cổng thành mà không bị cản trở. Người Celt dựng trại bên ngoài bức tường thành và tham gia vào một hình thức chiến tranh tâm lý cổ xưa. Họ la hét, đập khiên và sử dụng một loại nhạc cụ Celtic độc đáo, canic. Đó là một loại kèn chiến tranh cổ xưa có thể tạo ra âm thanh kỳ lạ và đáng sợ đối với người La Mã. Brennus dành cả đêm để đe dọa người La Mã bằng những người chơi canic của mình. Vào buổi sáng, người Celt tiến vào cổng và thấy thành phố bị bỏ hoang. Hầu như tất cả công dân của Rome đã chạy trốn hoặc ẩn náu trong một pháo đài trên đồi Capitoline. Người Celt thận trọng, đề phòng trở thành nạn nhân của một cái bẫy do người La Mã sắp đặt. Họ thấy những ngôi nhà của các gia đình quý tộc nhất ở Rome rộng mở. Nhà sử học La Mã Livy kể lại cuộc gặp gỡ kỳ lạ giữa các chiến binh Celt và giới quý tộc La Mã. Gần giống với sự tôn kính tôn giáo là cảm giác của họ khi họ nhìn thấy những sinh vật ngồi trong tiền sảnh. Ngoài ra, đồ trang trí và trang phục của họ lộng lẫy hơn cả của con người bình thường, toát ra vẻ uy nghiêm và trang trọng trong biểu hiện của họ, giống như là thần thánh vậy. Một người Celt vuốt râu một người La Mã tên là Marcus Papirius. Marcus không thể chịu đựng thêm sự xúc phạm nào nữa và lao đến tấn công. Marcus dùng chùy ngà đánh vào đầu anh ta, chọc giận anh ta nên Marcus là người đầu tiên bị giết. Sau đó, những người còn lại bị tàn sát ngay tại chỗ. Và khi các quý tộc bị sát hại, không ai được thương xót, những ngôi nhà bị lục soát và sau khi đã trống rỗng, chúng bị đốt cháy. Sau khi thành Rome bị cướp phá, các điều khoản hòa bình được thảo luận, người Celt hoàn toàn làm chủ được người La Mã. Sulpicius tặng Brennus 1.000 bảng vàng. Khi cân vàng, người Celt sử dụng những quả cân đặc biệt nặng.
Brennus gửi một tín hiệu rõ ràng với người La Mã. Anh ta rút kiếm ra và đặt nó lên cân, tuyên bố Vea Vitus, khốn thay kẻ bại trận. Người Celt cuối cùng cũng bị đẩy ra khỏi Ý bởi đế chế La Mã đang mở rộng. Nhiều bộ lạc khác nhau sống ở biên giới hoang dã bên ngoài dãy Alper. Trong hàng trăm năm, chúng là sự ngăn chặn sự bành trướng của La Mã. Vào thế kỷ thứ nhất, một người La Mã nổi tiếng tên là Julius Caesar đến với quyết tâm chinh phục toàn bộ châu Âu. Caesar là thống soái của Cisalpine và Transalpine Gaud. Tình hình khá hỗn loạn bên ngoài dãy Alper ở Transalpine Gaud. Chúng ta có một tình huống thay đổi giữa các bộ lạc khác nhau, các quốc tịch khác nhau của người Celt di chuyển từ bên này sang bên kia và bị đẩy về phía Tây bởi sự xuất hiện của người Đức. Vì vậy, Caesar sẽ đặt mình vào giữa tình hình chính trị hỗn loạn này. Julius Caesar quyết định làm điều gì đó mà ngay cả Viện Nguyên lão La Mã cũng không thể trừng phạt ông hoặc thẩm quyền để làm, cụ thể là mở rộng đế chế La Mã. Làm thế nào mà một người có thể làm được như vậy nếu người đó ở thời La Mã cổ đại? Chỉ bằng cách chinh phục và chia rẽ. Cản đường Caesar là một lãnh chúa mạnh mẽ tên là Vercingetorix. Vercingetorix là thủ lĩnh của bộ tộc Arverni, một trong những bộ tộc Celtic chính, nằm ít nhiều ở trung tâm Gaul. Anh ta là con trai của Celtin, người từng là thủ lĩnh của người Celt, Arverni. Celtin đã bị người Celt trong bộ tộc của mình sát hại vì anh ta thực sự muốn trở thành một vị vua. Việc này cũng nói lên điều gì đó về tâm lý xã hội của những người Celt, của những bộ tộc người này. Họ không thực sự hài lòng nếu một người muốn trở thành vua, một người muốn cai trị tuyệt đối. Các bộ lạc Celtic biết rõ mẫu người cai trị mà Caesar muốn trở thành. Thỏa thuận với Rome là một thỏa thuận với ma quỷ. Vercingetorix muốn đoàn kết các bộ tộc, muốn tạo ra một quốc gia duy nhất để chống lại quốc gia La Mã hùng mạnh. Vercingetorix đã sử dụng rất nhiều quyền lực chính trị của mình để thuyết phục tất cả các bộ lạc Celtic khác rằng họ cần một thủ lĩnh duy nhất để tồn tại trước sức mạnh quân sự hùng mạnh của La Mã. Vercingetorix kích động người Celt nổi dậy chống lại người La Mã. Anh ta nuôi dưỡng một đội quân chủ yếu là người Celt nghèo và tiến vào trận chiến chống lại người La Mã. Đầu tiên, anh ta tiến đến Avaricum, đốt cháy vùng nông thôn phía sau để tước đoạt nguồn cung cấp của Caesar. Theo dấu quân đội Celt, người La Mã trả thù Avaricum vì đã hỗ trợ cho quân nổi dậy, dân số 40.000 người bị tàn sát. Người Celt do Vercingetorix lãnh đạo từ một lần nữa thực sự cố gắng để bảo tồn cách sống riêng, theo nghĩa đen là cuộc sống của họ. Vercingetorix gặp người La Mã trong trận chiến đấu lần đầu tiên tại Gergovia. Julius Caesar đang đối mặt trực diện với người Celt tấn công Gergovia, thành phố Gergovia, nhưng ở đó ông đã phải trải qua một thất bại khủng khiếp. Những trận chiến này chỉ là màn dạo đầu. Vercingetorix biết rằng người La Mã không dễ khuất phục, anh ta phải tiêu diệt Caesar trong một trận chiến quyết định để đánh đuổi quân xâm lược vĩnh viễn. Vào tháng 9 năm 52 trước công nguyên, Vercingetorix đưa quân đến thành phố Alesia. Quân đội La Mã đóng trại xung quanh Alesia.
Bên trong các bức tường thành, Vercingetorix lên kế hoạch cho một cuộc đối đầu đẫm máu cuối cùng với đế chế La Mã. Số phận của toàn bộ Celtic châu Âu đang ở thế cân bằng. Năm 52 trước công nguyên, thủ lĩnh và vua Celt, Vercingetorix tiến hành một cuộc nổi dậy đẫm máu chống lại đế chế La Mã. Sau khi đánh bại Julius Caesar trên chiến trường tại Gergovia, quân đội của Vercingetorix hiện đã an toàn phía sau bức tường thành Alesia. Alesia rất quan trọng đối với Vercingetorix từ quan điểm chiến lược, vì đó là một pháo đài trên đỉnh đồi. Nên Vercingetorix tin rằng việc tổ chức phòng thủ quân đội của mình từ thị trấn trên đỉnh đồi là khá an toàn. Những thị trấn như vậy nằm khắp châu Âu là chìa khóa để người Celtic kiểm soát vùng đất của họ. Người La Mã gọi chúng là oppidum, công sự. Người La Mã đã không mắc phải sai lầm tương tự như họ đã từng mắc phải trước đây ở Gergovia, vì thế người La Mã muốn thay đổi chiến lược. Người La Mã biết rằng họ không thể trực tiếp chiếm thị trấn nên họ bắt đầu xây dựng. Julius Caesar bao vây toàn bộ ngọn đồi bằng cách xây dựng một pháo đài bên ngoài pháo đài bao bọc toàn bộ thành phố Alesia. Julius Caesar đã đào rất nhiều chiến hào, ông đã xây dựng vô số hệ thống phòng thủ xung quanh ngọn đồi Alesia. Bằng cách này, mục đích của ông là hạ gục người Celt bằng cách gây ra nạn đói. Họ bắt tay vào xây dựng một trong những công trình bao vây hoành tráng nhất của thế giới cổ đại, một thành lũy bằng đất có chu vi 15 km bao quanh toàn bộ thị trấn. Caesar không thể chiếm thị trấn bằng vũ lực, nhưng ông có thể cắt đứt liên lạc của họ với thế giới bên ngoài và bỏ đói họ. Trước khi vòng vây hoàn thành, Vercingetorix cử các tay đua đi liên lạc với đồng minh. Anh ta cần sự trợ giúp nếu muốn phá vỡ vòng vây. Điều thú vị ở đây, nhiều nhà lãnh đạo quân sự khác ở vị trí của Julius Caesar, nếu vì vinh quang vô ích, trong khoảnh khắc đó, khi đã khiến người Celt bỏ đói, họ đã vô lấy và tấn công ngay lập tức. Nếu không có tính kiên nhẫn. Tuy nhiên, Caesar đã chờ đợi, dù biết rằng hai bên sườn phía sau có thể đã bị lộ. Với ít miệng ăn hơn trong thành phố, sẽ có thời gian để một đội quân Celtic lớn đến trợ giúp họ. Caesar nhận ra mối nguy hiểm. Sau khi đóng vòng vây quanh Alesia, ông ngay lập tức bắt đầu công việc thứ hai. Thành lũy thứ hai được nâng lên xung quanh thành lũy thứ nhất. Thành lũy này thậm chí còn lớn hơn với chu vi 21 km. Chớ trêu thay, Julius Caesar đã mạo hiểm bởi vì bây giờ ông ấy đang bị cuốn vào xoay quanh mục tiêu chiếm lấy người Celt. Ở Alesia, nguồn cung đang cạn kiệt. Vercingetorix đứng trước sự lựa chọn đau đớn. Phụ nữ và trẻ em của Alesia sẽ chết đói trong thành phố, hoặc bị giao cho người La Mã và lòng thương xót của Julius Caesar. Cuối cùng, Vercingetorix không còn lựa chọn nào khác là mở các bức tường thành để cho dân thường đi qua. Một số người từ chối vì nghĩ rằng như thế sẽ tốt hơn để toàn thể mọi người trải nghiệm diệt chủng. Những người khác nhận ra có lẽ đó là số phận tốt hơn cho người dân, để một số ít có cơ hội làm nô lệ ở thế giới La Mã mà đại đa số các xã hội cổ đại đều khá quen thuộc. Trong trường hợp của Vercingetorix, anh ta đã cố gắng làm những gì mà anh ta cho là tốt nhất cả về mặt chiến lược quân sự và vì sự sống còn của người dân mình. Buồn thay, Vercingetorix đã đánh giá thấp sự tàn ác của người La Mã. Caesar từ chối để người dân làm nô lệ và thay vào đó để họ chết đói. Cảnh tượng khủng khiếp khiến Vercingetorix phải hành động. Cách đối xử tàn nhẫn của Caesar đối với dân thường Alesia cho thấy rõ ràng rằng sẽ không có hòa bình giữa người Celt và người La Mã.
At a certain point, from the hill of Alesia, where Vercingetorix is Tại một điểm nhất định, từ một đồi the Alesia, other Celtic nơi tribes, Vercingetorix đang đợi các bộ tộc Celtic khác gửi thêm quân cho mình. Anh ta thấy rằng có một điểm yếu hơn trong các chiến hào và trong những bức tường gỗ do Julius Caesar xây quanh thành phố, xung quanh pháo đài. Và anh ta quyết định tấn công từ điểm cụ thể đó. Ngày tấn công đã đến, Vercingetorix chỉ đạo quân tiếp viện tấn công phòng tuyến của quân La Mã vào điểm yếu nhất. Từ bên trong Alesia, cá nhân Vercingetorix dẫn đầu cuộc tấn công thứ hai. Nếu các trại của người La Mã trên đỉnh đồi có thể bị phá vỡ, họ có thể lật ngược tình thế trận chiến. Cuộc chiến diễn ra cận kề và tàn khốc. Người La Mã đang gặp rắc rối, họ phải chịu đựng rất nhiều. Bởi vì họ đang ở giữa pháo đài được xây dựng để tự vệ khỏi Alesia và một bức tường khác được xây dựng để tự vệ khỏi những người Celt khác đến từ đồng bằng. Người La Mã đã chiến đấu với tất cả lòng dũng cảm mà họ có để chống lại người Celt. Lúc đầu, Caesar vẫn thận trọng để người Celt tự chảy máu trên các công sự của người La Mã. Sự kiên nhẫn đã giúp Julius Caesar giành chiến thắng hơn bất cứ điều gì khác. Với một mảng cánh đồng đầy rẫy các loại bẫy, khiến cánh đồng chết như ở Campuchia không là gì cả. Caesar tự mình dẫn đầu kỵ binh tiến vào cuộc chiến. Người Celt quá kiệt sức về cuộc chiến đã bị đánh tan tác. Vercingetorix rút lui vào bên trong bức tường của Alesia. Lãnh chúa Celtic lại phải đưa ra một quyết định khó khăn khác. Vercingetorix quyết định tổ chức một cuộc họp với các chiến binh của mình và anh ta cho họ hai lựa chọn. Liệu họ muốn giết anh ta và giao cho Caesar như một xác chết, hoặc ngược lại họ muốn giao anh ta cho Julius Caesar còn sống. Cuối cùng, tập hợp các chiến binh Celtic quyết định giao sống Vercingetorix cho Julius Caesar. Vercingetorix đến trại của Caesar trên lưng ngựa và đi vòng quanh lều của kẻ chiến thắng nhiều lần trước khi tự hiến mình và làm tù nhân. Vercingetorix trở lại Rome với tư cách là một tù nhân. Anh ta sống 6 năm trong ngục tối La Mã trước khi Caesar bóc cổ anh ta, một sự việc khủng khiếp trong chiến thắng La Mã. Mối quan hệ giữa người La Mã và các bộ lạc Celtic thực sự thú vị, bởi vì người La Mã tỏ ra là chuyên gia thực sự trong vấn đề này và cách đối xử với những người thua trận, nên họ đã quyết định giữ một số bộ tộc làm bạn. Vì vậy, họ đã đối xử thân thiện với một số bộ lạc, trong khi tất cả những bộ lạc khác phải cống nạp hàng năm cho người La Mã, và họ cũng phải giao nộp nhiều tù nhân cho người La Mã. Tuy nhiên, ở những nơi xa xôi nhất của thế giới La Mã, các bộ lạc Celtic vẫn được tự do. 100 năm sau thời của Vercingetorix, một thủ lĩnh Celtic khác sẽ chống lại sức mạnh của Rome. Nữ hoàng chiến binh của người Celt cố gắng lấy lại vị thế ở nơi mà các vị vua trước đó đã thất bại. Ở Britannia, vị vua Celtic Prasutagus của bộ tộc Iceni qua đời. Ông có thể là vua, nhưng ông vẫn là chư hầu La Mã của hoàng đế Nero. Trong di chúc của mình, Prasutagus chỉ định hoàng đế La Mã là người đồng thừa kế vương quốc của mình với 2 cô con gái. Vua Prasutagus của bộ tộc Iceni thực sự quan trọng đối với lịch sử La Mã trong thời kỳ này. Ông đã tạo ra một liên minh với người La Mã. Ông thực sự là khách hàng của người La Mã. Đó là điều khác biệt. Vì vậy, ông đã quyết định thiết lập mối quan hệ kiểu này với người La Mã.
Prasutagas đã hy vọng với ý chí của mình sẽ đạt được thỏa hiệp, nhưng thay vào đó, nó gieo mầm mống cho một cuộc nổi loạn mới của người Celt. Đó là khoảng thời gian bấp bênh đối với các bộ lạc Celtic của Anh. Kể từ khi đánh bại Vercingetorix, người La Mã đã trở thành một thế lực không thể ngăn cản, nuốt chửng châu Âu và vượt eo biển Mang Sơ vào các hòn đảo của Anh. Người Celt phải đưa ra một lựa chọn khó khăn, hòa nhập vào văn hóa và xã hội La Mã hoặc bị tiêu diệt. Người Celt chưa bao giờ là một đế chế chính thức theo quan điểm của các nhà sử học đương đại. Họ không bao giờ muốn trở thành một đế chế. Họ khá hạnh phúc khi sống cuộc đời của riêng mình. Rõ ràng là họ có một xã hội, nhưng động lực chính là sự tự bảo tồn số lượng với những lợi ích chung. Ở một mức độ nhất định, có lẽ người Celt rất lý tưởng về mặt thực dụng khi cố gắng ở lại giữa các bộ lạc của họ. Nhưng cuối cùng thì đó có thể là nguyên nhân của sự sụp đổ không thể tránh khỏi. Mối đe dọa chính đối với mong muốn đồng hóa của người La Mã đến từ các nhà lãnh đạo tôn giáo của người Celt, Druid. Từ Druid, thuật ngữ này bắt nguồn từ thuật ngữ trong tiếng Celtic có nghĩa là sồi. Trên thực tế, các tu sĩ có liên quan khá nhiều đến gỗ, cây sồi, những thứ mà họ coi là thiêng liêng theo nhiều quan điểm khác nhau. Họ không chỉ là linh mục, họ còn là giáo viên, họ cũng là những kẻ giết người. Họ còn là những nhà lãnh đạo tinh thần và chính trị cho các bộ lạc Celtic. Những nghi lễ rừng kỳ lạ và bạo lực của các linh mục khiến người La Mã kinh hoàng. Những chi tiết gây sốc về nghi lễ hiến tế con người man dợ của họ lan rộng khắp thế giới La Mã. Chúng ta có Julius Caesar kể cho chúng ta nghe về điều đó, và ông ấy thực sự đã kể cho chúng ta trong cuốn Lịch sử các tòa án Calais về việc các tu sĩ đã từng giết chết kẻ thù của họ, đôi khi cũng như những người khác mà họ giam giữ, chẳng hạn như cho các mục đích khác nhau. Vì vậy, họ thường làm điều đó bằng cách đặt những người đó vào trong những bức tượng bấc khổng lồ. Và sau đó họ sẽ đốt chúng. Họ thực sự đã đốt chúng. Người La Mã tự coi mình là một lực lượng văn minh chống lại các bộ lạc hoang dã ở châu Âu, và vì vậy, nhóm người Druid, linh mục phải bị tiêu diệt cùng với phần còn lại của nền văn hóa Celtic. Trong bối cảnh đó, cái chết của Prasutagas trở thành thời điểm quan trọng đối với người Celt ở Anh. Thay vì chấp nhận tư cách là người đồng thừa kế vùng đất của vị vua đã chết, quan chức chính La Mã ở Anh muốn chiếm giữ tất cả. Thực ra, sau khi ông ấy chết, hoàng đế La Mã muốn chiếm lấy toàn bộ lãnh thổ và toàn bộ quyền lực từng là của mình. Cuối cùng, người La Mã quyết định xâm chiếm lãnh thổ của bộ tộc Iceni và chinh phục toàn bộ thế lực quyền lực của Iceni. Người La Mã bắt giữ gia đình Prasutagas, trong đó có nữ hoàng Boudica. Người La Mã muốn giành toàn bộ quyền lực, lãnh thổ và đất đai của Prasutagas.
Boudica không nghĩ như vậy, nên bà không muốn trao lãnh thổ, quyền lực và người dân của mình cho người La Mã. Để trừng phạt việc Boudica từ chối tuân theo người La Mã, bà bị đưa ra trước mặt người dân của mình và bị đánh đập một cách dã man. Tiếp theo, các con gái của bà bị lính La Mã hãm hiếp. Boudica bị sỉ nhục nhưng vẫn còn sống. Một sai lầm của người La Mã sẽ phải hối hận. Người Iceni là một trong những bộ tộc đầu tiên liên minh với La Mã. Giờ đây, Boudica nổi dậy cùng với các bộ tộc lân cận. Boudica có đồng minh chính thức giữa các thành viên của các bộ tộc Celtic khác, nên bà đã cố gắng tạo ra một loại liên minh mới, có thêm nhiều bộ tộc khác để chống lại người La Mã. Các bộ lạc đồng minh chọn Boudica làm thủ lĩnh của họ. Nữ hoàng chiến binh có một đội quân. Nhà sử học La Mã, Tacitus ghi lại những lời Boudica đã nói với đội quân tập hợp của mình. Không phải với tư cách một người phụ nữ xuất thân từ tổ tiên cao quý, mà với tư cách của một người dân, tôi đang trả thù cho sự tự do đã mất, cho cơ thể đã bị đánh đập của tôi, cho sự trong trắng đã bị xúc phạm của các con gái tôi. Đây là quyết tâm của một người phụ nữ, còn đàn ông, họ có thể sống và làm nô lệ. Nữ hoàng đang cố gắng đồng nhất bản thân với mọi người dân. Và đây là cách sống của họ. Đây có thể là cách phản kháng cuối cùng của người Celt để chống lại sự tấn công không thể tránh khỏi của chính đế chế La Mã. Boudica nhắm vào thành phố Camulodunum của La Mã, nơi có một ngôi đền dành riêng để thờ phụng vị hoàng đế được phong thần của Rome. Đó là biểu tượng cho tất cả những gì người Celt ghét về người La Mã. Boudica đã chinh phục và chiếm được Colchester và nữ hoàng đã khiến thành phố chìm trong biển lửa. Đội quân của bà đã giết chết rất nhiều công dân La Mã, đang tìm nơi trú ẩn trong ngôi đền Claudius ở thành phố đó. Colchester bị cướp bóc và đốt phá một cách có hệ thống trong nhiều ngày. Cư dân La Mã bị tàn sát, tài sản của họ bị đốt cháy hoặc cướp đi. Những người bảo vệ cuối cùng bị bao vây và bị giết bên trong ngôi đền Imperial. Chiến thắng của người Celtic gây chấn động đội quân La Mã ở Anh. Các bộ lạc giữ khoảng cách với cuộc nổi dậy của Boudica giờ đã tham gia và quân đội của bà ngày càng đông đảo. Bà thu hút được sự chú ý của thống soái La Mã Gaius Suetonius Paulinus. Paulinus đang ở phía tây nước Anh đã tiến hành một cuộc đàn áp đẫm máu với các tu sĩ người Celt. Suetonius Paulinus thực sự phản đối mạnh mẽ quyền lực tôn giáo và thẩm quyền của các Druids. Why? Because that was also a kind of political authority and a kind of Tại political Bởi vì đó leadership cũng là một loại that quyền lực chính was trị, really một loại acting lãnh đạo chính and trị hoạt động chống operating lại lợi ích của người against La Mã. Roman interests. Việc tàn sát các tu sĩ trên đảo Mona càng khiến cho các bộ lạc Celtic muốn chống lại những kẻ chiếm đóng. Thậm chí ngày càng có nhiều người tham gia vào đội quân của Boudica. Paulinus không còn đủ khả năng để bỏ qua cuộc nổi loạn. Ông hành quân về phía đông để tuyên chiến với quân nổi dậy. Boudica đang chờ đợi sự xuất hiện của quân đoàn La Mã. Cơ hội trả thù của nữ hoàng chiến binh đã đến.
năm 61 sau công nguyên. Nữ hoàng Celtic Boudica đã nổi dậy chống lại đế chế La Mã. Phần lớn người Celtic ở Anh đã tham gia cùng với nữ hoàng. Mục tiêu của Boudica là gây ra càng nhiều đau đớn cho người La Mã càng tốt. Bà đã làm được điều đó bằng cách tàn phá một số thị trấn La Mã khác nhau. Bà chiếm Londinium, một thành phố La Mã thịnh vượng bên bờ sông Thêm. Một lần nữa, họ cướp bóc và đốt cháy mọi thứ họ tìm thấy. Theo nguồn tin của La Mã, hàng chục ngàn người đã bị tàn sát. Một chiến thắng ấn tượng khác đã thu hút thêm nhiều chiến binh đến với quân đội của Boudica. Giờ đây, đội quân của nữ hoàng Celt đông hơn rất nhiều so với người La Mã, vì họ chỉ có thể tập hợp 10.000 người để bảo vệ đất đai của mình. Boudica tấn công Verulamium, Paulinus bị buộc phải tham chiến. Ông không thể để mất thêm các thị trấn La Mã vào tay đội quân nổi dậy của người Celtic. Paulinus biết rằng ông không thể thắng người Celt trên bãi đất trống. Thay vào đó, ông chọn một khu rừng hẻo lánh dọc theo con đường La Mã có tên là phố Wanling. Trận chiến trên phố Wanling thực sự quan trọng bởi vì nó đe dọa đến sự sống còn của tộc người Celtic. Cuộc chinh phục dòng giống Celtic của quân đội La Mã do Suetonius Paulinus chỉ huy. Trước trận chiến, Boudica phát biểu trước quân đội của mình. Nhà sử học La Mã Cassius Dio ghi lại lời kêu gọi của bà với nữ thần Andraste. Chúng ta hãy chống lại người La Mã, tin tưởng vào vận may. Chúng ta hãy cho họ thấy rằng họ là những con thỏ và cáo đang cố thống trị chó và sói. Khi nói xong, nữ hoàng dùng một loại bói toán để một con thỏ thoát khỏi nước váy của bà và chạy theo những gì họ coi là thứ tốt lành. Cả đám đông hét lên vui sướng. Và Boudica giơ tay lên trời và nói: "Tôi cảm ơn Andraste và kêu gọi với tư cách là một người phụ nữ đang nói chuyện với một người phụ nữ. Tôi cầu xin nữ thần ban chiến thắng và bảo tồn tự do." Ngày hôm sau, Boudica và quân Celt của bà đứng trước quân La Mã. Họ có quân số đông hơn, nhưng địa hình lại có lợi thế cho Paulinus. Chiến trường rậm rạp ngăn cản việc sử dụng cỗ xe chiến tranh đáng sợ của người Celt. Trận chiến bắt đầu. Cuộc chiến diễn ra tàn khốc và không khoan nhượng. Cả hai bên đều biết đây là cuộc chiến chống lại sự tuyệt chủng. Paulinus đã thực sự thành công trong việc sắp xếp đội quân La Mã để chống lại người Celt bằng cách chọn địa hình chiến đấu thích hợp. Tất nhiên, đó là trật tự quân sự điển hình của người La Mã. Nhưng cũng là vị trí và địa điểm chính xác để tự vệ và tấn công quân của Boudica. Bản thân nữ hoàng Boudica vẫn sống sót sau trận chiến.
After the defeat, Boudica, just Sau thất like bại, Boudica, Cleopatra, giống như decided to commit Cleopatra, đã quyết định tự sát suicide in để order không not rơi to vào tay end người up La Mã in the bằng hands cách of đầu the độc chính mình. Romans by poisoning herself. Thất bại của Boudica đã chấm dứt một cách hiệu quả sự phản đối người La Mã ở Anh. Theo thời gian, tôn giáo và xã hội Celtic đã được thay thế bằng phong tục La Mã. Cuối cùng, Cơ đốc giáo đã loại bỏ hoàn toàn các hệ thống tín ngưỡng ngoại giáo. Qua nhiều thế kỷ, người Celt trở thành người La Mã và sau đó là người châu Âu. Các truyền thống văn hóa nguyên sơ đơn giản đã biến mất khỏi châu Âu, chỉ để lại số ít dấu vết. Tuy nhiên, người Celt cổ đại vẫn để lại dấu ấn sâu sắc trong ký ức châu Âu. Đặc tính chiến binh của họ và sự thách thức chống lại đế quốc La Mã là nguồn cảm hứng cho đến ngày nay. The Celts represent Người Celt đại diện cho một nền văn hóa rất phong phú, một truyền thống rất phong phú, một kiểu xã hội rất phong phú mà chúng ta không biết nhiều. Họ có tình cảm tâm linh mạnh mẽ, được đại diện bởi các tu sĩ tôn giáo cụ thể. Người La Mã thực sự đã tìm cách quét sạch nền văn hóa phong phú này ra khỏi bề mặt châu Âu vào thời điểm đó. But it's not completely true. I mean, so what the Điều Roman đó không hoàn attempted toàn to đúng. do and Những what gì they người La managed Mã to đã cố do gắng is làm và basically những gì to họ đã làm được với cơ bản and to chỉ là để vượt conquer qua, and to chinh phục destroy và phá hủy một phần văn hóa, tâm linh, the những culture, đặc the trưng của người Celt. spirituality, the typicalities of the Nhưng người Celts, Celt vẫn but tồn the tại đâu Celts đó. managed to survive in some Ví dụ, một regions số vùng of ở châu Âu, Europe, ở Scotland, in Scotland, Wales, ở xứ in Wales, Brittany, ở Brittany, the northern miền Bắc part nước of Pháp. France, for example. So along with the Greeks and the Germans, the cùng với người Celts Hy Lạp, are người Đức, the only người Celt là dân tộc Ấn Âu cổ đại duy Indo-European nhất vẫn population còn ở châu Âu. which is still there in Europe. Người Celt đã đứng lên chống lại một đế chế hùng mạnh và tuy thất bại, họ vẫn giành được sự bất tử.